gửi lời cảm ơn xin chân thành sâu sắc đến tất cả quý chị em của mình đã nhiệt tình đến với buổi giao lưu cà phê của Út Tốt từ ca đệ tử trong đêm nay. Và những người làm chương trình của tôi cũng xin kính chúc cho quý chị em của mình bước sang năm mới thật là trọn vẹn niềm vui bên người thân và cũng như bên gia đình. Nhân và để quay về với phần chương trình văn nghệ trong đêm nay thì tôi cũng xin được giới thiệu quay lưu gốc của Võ Tuấn và chị Kim Thanh sẽ ghi lại những hình ảnh đẹp, những bài hát hay mà quý chị của mình đến trên sân khấu này biểu diễn. Và đồng hành cùng với chương trình của chúng tôi trong đêm nay còn có nhạc sĩ Hoàng Hữu đàn guitar phím lọt, nhạc sĩ Hoàng Phúc đàn chén và chị trách nhiệm âm thanh ánh sáng Út Tốt. Dân như vậy đây phần chương trình giao lưu xin được phép bắt đầu.